cháu chính trẻ đặc thù bong thén cháu hôn kéo cháu choáng cảm giác sành chiếu căn hội đồng miền bản xét như nghị quyết số hướng chập bên y cao bà con quyền chính hot chun biệt tim sao của hội chợ tỉnh ói chọ hôn cháu khoa quê chợ triển khai cháu hội chợ tỉnh có Đặng Văn Yên, Xây Dựng Phước ở Nam Chùm, Thiên Lang Bó Lòng, Hùng An Xía và Quang Quyền. Cha tỉnh có Yên, Mai Xỉa, Xin Lệnh Sĩ Quen, Hùn, Chiêm Cả Hên Phéo, Xính Hao, Xoàn Có Nhủng, Hăng, Cảm Sai, Xà, Xoàn, Đưa Hàng Tông, Xeo Sành, Kiểu Siêu Máy Tứ Pháo, có hạt giấy cần đăng ký, ai can, xỏ hôn cho kênh xoáng. Hiện tại là gia đình cũng đảng vừa di nhảy pia mãi mà nhận con quê cha quân nhận con xảo hôn cho kèn xoàng đảng tây nhất sự bền lống đào thâu triển khai thì là bà con rất là vui mừng khoi dấu nét năm chương trình có bị màn lát xì quyển hơi đăng ký dấu liềm có hua mất lọ dụ hua chồm hua làm chồm nhà tham sát dấu và khá đều đăng ký chào chàng hoạt động miền bản xanh buôn xuất nghị quyết số hưng giải pết và quan quyền hà xuống bìa tàu tàu nhìn sự phát năm xí thị trấn như long quyền biển tím màng cứu vào kế hoạch ai căn xấu chèo nhựa chàng xì há kỳ hãng xui hến xuân vừa hiểu bất liền chàng quyền tháo tay phương sự tam xuất phong thế buôn cua chồm cua làm chồm quét sỏ khu sức cây xoáng sỏ lóng keo dầm xui hến xấu ai căn khoa học kỹ thuật thấy miền bản hữu tài xem khoa học kỹ thuật kêu ai căn xấu liệu có ai tu tài trợ ấy sẽ nhận giả hốp vàng gian pháo. Sau khi có cái sự hỗ trợ của huyện, của xã trong vấn đề là hỗ trợ giang tú quyền phong pun xía hạ ai can xỏ hôn cho kèn xoáng thấy có hôi peo mai trò chung xấu phun chân cho hàng kèn xoáng châm nhô tịch bông thấy có hôi peo chăm chủng chiêm vấn tăng thu nhập và thoát nghèo giảm nghèo bền vững giang sách như chính sách phong pun kiểu tú hệ thống chính trị chàng quyền hát tập bung xeo phu bong thấy miền bàn phun tay sầy các ủy chính quyền miền bàn như bộ quan quyền hà xính hao ai căn coi sỏ hôn cho kèn xoáng như lại xeo phu cho hắn cặp giác sành căn hội đồng miền bàn sẽ nghị quyết hưng chập hết kềnh xê bằng tài tú lỏng.